Hồ sơ mật Nancy, nữ điệp viên bị Đức Quốc xã treo thưởng 5 triệu franc. Đây là lật mở hồ sơ mật studio, nơi những bí ẩn được thắp sáng trở lại. Bạn hãy tưởng tượng như thế này, giữa nước Pháp chìm trong bóng đen của Đức Quốc xã, cảnh sát mật Gestapo treo thưởng 5 triệu franc cho cái đầu của một người. Người đó không phải là tướng lĩnh, cũng không phải là chỉ huy quân đội, mà là một người phụ nữ nhỏ nhắn, môi đỏ, váy đẹp và mê rượu Guinness. 5 triệu franc thời đó có giá bằng vài triệu euro, tức khoảng 30 tỷ đồng Việt Nam hiện nay. Một cái giá khổng lồ chỉ để đổi lấy mạng sống của một người phụ nữ. Nhưng lần nào giăng bẫy, con mồi ấy cũng biến mất. Bực tức đến mức mật vụ của Đức đã đặt cho cô một biệt danh vừa khinh miệt vừa căm hận, con chuột bạch, La Souris Blanche. Tên thật của cô là Nancy Walker. Trong câu chuyện hôm nay, chúng ta không chỉ đi qua những cảnh như phim hành động của một nữ điệp viên, từ chuyện giết lính phát xít chỉ bằng một đòn tay không cho tới cú đạp xe gần 500 km xuyên qua nước Pháp. Chúng ta cùng nhìn dưới góc độ nghiên cứu lịch sử. Vì sao một người phụ nữ lại có thể trở thành cơn ác mộng của Gestapo? Bao nhiêu phần là sự thật lịch sử, bao nhiêu phần là huyền thoại về nữ điệp viên này? Để mở đầu câu chuyện, chúng ta hãy bắt đầu bằng một khung cảnh như phim hành động. Đêm khuya, tại vùng núi trung tâm nước Pháp, một nhóm kháng chiến Maquis đang chuẩn bị đánh phá đoàn xe Đức. Maquis là ai? Đó không phải là quân đội chính quy, mà là các nhóm du kích ẩn trong rừng núi. Phần lớn là thanh niên Pháp trốn lệnh bắt của phát xít Đức, chạy lên rừng cầm súng, tiến hành chiến tranh du kích. Ban ngày họ ẩn trong rừng, trong hang núi, ban đêm lẻn ra phá đường ray, nổ cầu, cắt dây điện thoại, phục kích lính Đức. Trong màn đêm hôm đó, tiếng động cơ xe tải từ xa vọng lại. Một tên lính phát xít đứng gác nghe thấy tiếng sột soạt, quay đầu lại định hô báo động. Nhưng trong tích tắc, người chỉ huy nhóm kháng chiến lao tới, không súng không dao, chỉ một cú chặt ngang cổ đúng kiểu đòn judo. Tên lính gục xuống tại chỗ, không kịp kêu lên một tiếng. Và người tung đòn hiểm ấy chính là Nancy Walker. Về sau cô kể lại, đó là lần duy nhất cô dùng đúng đòn đó. Câu chuyện nghe thì kịch tính, nhưng nó cho thấy một khía cạnh rất rõ. Nancy không phải là kiểu người thích giết chóc, nhưng cô sẵn sàng làm điều cần thiết trong chiến tranh, rất lạnh lùng và dứt khoát. Vài tuần sau, cũng chính người phụ nữ này đã một mình đạp xe 500 km trong 72 giờ, băng qua hàng loạt chốt kiểm soát của Đức chỉ để mang bộ mật mã mới tới điểm hẹn. Bởi vì trước đó, bộ mật mã cũ đã phải đốt để không bị rơi vào tay địch. Nếu không có bộ mật mã mới, mạng lưới kháng chiến trong vùng sẽ mất thông tin. Nói không quá, cú đạp xe đó là một mắt xích nhỏ trong guồng quay lớn dẫn đến cuộc đổ bộ giải phóng châu Âu. Đòn judo trong đêm tối, chuyến xe đạp xuyên rừng, xuyên chốt kiểm soát. Phía trên là tiền thưởng 5 triệu franc cho cái đầu của cô. Cảnh sát mật của Đức đã xếp cô vào nhóm đối tượng truy nã nguy hiểm nhất, nhưng không bao giờ tóm được. Để hiểu vì sao một phụ nữ lại có thể nguy hiểm với Đức Quốc xã như vậy, chúng ta hãy cùng lùi lại thời điểm năm 1912. Nancy Frances Augusta Walker sinh năm 1912 tại Wellington, New Zealand. Không lâu sau, gia đình cô chuyển sang Sydney, Australia. Tuổi thơ của Nancy không hề êm đềm. Gia đình lục đục, cha mẹ rạn nứt, tính khí cô bé nổi loạn từ rất sớm. Lớn lên một chút, Nancy học làm y tá, rồi một khoản tiền nhỏ từ thừa kế đã giúp cô thoát khỏi quỹ đạo bình thường của một cô gái thuộc tầng lớp trung lưu. Cô lên tàu đi New York đến London, cuối cùng đặt chân tới Paris, kinh đô ánh sáng, và trở thành phóng viên tự do. Chính nghề báo là bước ngoặt đầu tiên trong cuộc đời cô. Trong những chuyến đi phỏng vấn, cô tới Viên, chứng kiến tận mắt cảnh người Do Thái bị quân phát xít đánh đập, sỉ nhục, tàn sát công khai. Những hình ảnh ấy in sâu trong đầu cô. Nancy đã nói, sự căm ghét Đức Quốc xã trong cô bắt đầu từ những ngày đó, chứ không phải từ những chiến dịch bom đạn. Năm 1937, trong một bữa tiệc tại Pháp, Nancy gặp Henry Fioca, một doanh nhân giàu có ở Marseille. Họ yêu nhau, cưới nhau và sống trong một ngôi nhà đẹp. Cuộc đời của Nancy bước vào giới thượng lưu Pháp, dạ hội, rượu vang và trang phục thanh lịch. Nếu lịch sử rẽ sang hướng khác, thì có lẽ Nancy Walker chỉ được nhớ tới như một quý bà mê tiệc tùng. Nhưng năm 1940, Đức tấn công Pháp và đời cô gắn chặt với chiến tranh. Khi quân Đức tràn vào, Nancy không bỏ chạy. Ban đầu, cô dùng chính tiền của mình mua một chiếc xe cứu thương, lái xe chở thương binh. Từ những chuyến đi đó, cô dần tiếp xúc với các mạng lưới kháng chiến,
rồi gia nhập lực lượng này. Lúc này, vỏ bọc là vợ của một nhà công nghiệp giàu có thực sự trở thành vũ khí. Nancy ăn mặc sang trọng, nói tiếng Pháp trôi chảy, đi lại giữa các thành phố mà không gây nghi ngờ. Cô dùng ô tô, xe cứu thương và các chuyến tàu để làm liên lạc viên, vận chuyển tài liệu và vũ khí. Không những thế, cô còn tham gia đường dây đưa phi công đồng minh bị bắn rơi và người Do Thái ra khỏi Pháp, sang Tây Ban Nha rồi sang Anh. Đó là những mạng lưới ngầm cực kỳ nguy hiểm, chỉ một mắt xích bị lộ thì cả hệ thống sẽ sụp đổ. Nhìn dưới góc độ lịch sử xã hội, ta thấy một điều rất thú vị. Giới tính và giai cấp, thứ vốn là rào cản với phụ nữ, lại được Nancy biến thành chiếc áo choàng tàng hình. Trong mắt của lính Đức, một phụ nữ trẻ ăn vận thời thượng, tay cầm túi xách được xem là vô hại. Nancy tận dụng tối đa định kiến ấy. Về sau cô kể lại một cách khá hóm hình. Một chút phấn son, vài câu đùa, một vài cái liếc mắt đúng lúc, vậy là đã đi qua nhiều chốt kiểm soát. Đằng sau vẻ ngoài đó, trong cốp xe hoặc trong giấy tờ của cô là những thứ mà Gestapo sẵn sàng xử bắn cả đoàn người. Tất nhiên, cảnh sát mật Gestapo không bị lừa mãi. Đến năm 1943, chúng bắt đầu nhận ra rằng có một bóng hồng đứng sau rất nhiều tuyến đường trốn thoát. Từ đó, điện thoại của cô bị nghe lén, thư bị mở, cơ sở bị khám xét. Chúng đặt cho cô mật danh là Chuột Bạch. Vậy tại sao cô lại có biệt danh này? Vì mỗi lần tưởng sẽ tóm được, nhưng cô lại biến mất. Cùng lúc đó, cảnh sát mật của Đức tung ra mức thưởng 5 triệu franc cho người nào bắt sống hoặc giết được cô. Một lần nữa xin được nhắc lại, 5 triệu franc lúc đó tương đương hàng triệu euro, tức hơn 30 tỷ đồng Việt Nam ngày nay. Điều đó đủ cho thấy Nancy nguy hiểm đến mức nào. Càng nguy hiểm, Nancy lại càng phải rời khỏi Pháp nếu muốn tiếp tục chiến đấu. Bạn bè trong kháng chiến hiểu rằng nếu cô bị bắt, cả một mạng lưới có thể bị lôi ra ánh sáng. Họ thúc ép cô tìm đường sang Tây Ban Nha rồi đến Anh. Nhưng để rời khỏi Pháp không hề dễ. Trong một chuyến tàu đến Toulouse, Nancy bị bắt, cô bị thẩm vấn và giam giữ. Đó là khoảng thời gian mà bất kỳ một sơ suất nào cũng có thể lộ ra cô là điệp viên. Cuối cùng, một người lãnh đạo mạng lưới Albert Wevrisi bịa ra một câu chuyện. Nancy chỉ là tình nhân của ông, đang trốn chồng, không liên quan đến kháng chiến. Bằng sự liều lĩnh và khả năng ứng biến, họ thuyết phục được phía Đức thả cô ra. Sau vụ đó, Nancy tìm cách vượt dãy Pyrenees sang Tây Ban Nha. Cô cứ đi rồi bị chặn, phải quay lại. Cô lại đi, lại bị bắt hụt. Cứ thế đến khoảng lần thứ 6 mới thành công. Trong lúc Nancy xoay sở tìm đường trốn, Henry Fioca, chồng của cô, bị Gestapo bắt ở Marseille. Dù bị tra tấn, nhưng ông không khai về hoạt động của vợ mình. Cuối cùng, ông bị xử tử. Và Nancy không hề biết điều đó. Mãi sau chiến tranh, cô mới nhận được tin này. Đây là cái giá vô hình của chiến tranh. Lịch sử thường nhắc đến những anh hùng, những huân chương và chiến công. Nhưng đằng sau đó là những cái chết lặng lẽ như của Henry, không có tượng đài, không có bài hát, chỉ tồn tại trong ký ức của một vài người. Đến được Anh, đáng lẽ Nancy có thể rút về hậu phương, nhưng cô không chọn như vậy. Cô xin gia nhập SOE, cơ quan đặc nhiệm của Anh, chuyên tổ chức phá hoại và hỗ trợ kháng chiến ở những vùng bị chiếm đóng. Tại đây, Nancy được huấn luyện bắn súng, đánh thuốc nổ, nhảy dù, mã thám, liên lạc vô tuyến, chiến đấu tay không và kỹ năng sinh tồn. Các báo cáo huấn luyện ghi nhận, Nancy bắn súng nhanh và chính xác, thể lực tốt, tinh thần lạc quan, thậm chí nói chuyện đến mức làm đàn ông đỏ mặt. Điều này cho thấy cô không chỉ hữu dụng về mặt kỹ thuật mà còn là người có khả năng giữ tinh thần cho những người xung quanh. Đây là điều rất quan trọng trong các nhiệm vụ nguy hiểm. Mùa xuân năm 1944, Nancy được thả dù trở lại Pháp. Và đây là lúc xảy ra một trong những cảnh điện ảnh nhất trong đời cô. Nhảy khỏi máy bay trong đêm, dù mở gió lật. Khi tỉnh lại, Nancy nhận ra rằng mình đang bị mắc kẹt trên ngọn cây. Một chỉ huy kháng chiến nhìn lên, buột miệng khen. Ước gì tất cả các cây ở Pháp đều ra loại trái đẹp như thế này. Nancy trong tư thế treo lủng lẳng liền trả lời: "Thôi, bớt nói nhảm đi, hãy kéo tôi xuống." Chỉ vài câu đối thoại đó, ta có thể thấy rất rõ tính cách không yểu điệu, không làm dáng mà là một chiến binh đang bận việc. Sau khi được gỡ xuống khỏi cây, Nancy bắt tay ngay vào công việc thực sự. Cô nằm trong đội 3 người có nhiệm vụ làm cầu nối giữa SOE và các nhóm Maquis địa phương, tổ chức nhận hàng thả dù, phân phối vũ khí và tiền, huấn luyện chuẩn bị cho ngày quân đồng minh đổ bộ. Dần dần,
Nancy trở thành một trong những người phụ trách việc phối hợp tiếp tế cho 7.000 chiến sĩ Maquis trong vùng kháng chiến. Nói một cách dễ hiểu, cô giống như giám đốc hậu cần kiêm liên lạc cho cả một cụm du kích ở vùng núi rộng lớn, chứ không đơn thuần là chỉ huy một trung đội vài chục người. Cô phải lo từ chuyện vũ khí, đạn dược, thuốc men, tiền bạc cho đến việc sắp xếp giờ giấc, địa điểm cho các cuộc phá hoại, cắt đường ray, đánh kho xăng, phá cầu, tấn công đoàn xe Đức. Trong bối cảnh đó, diễn ra hai câu chuyện mà chúng ta đã nhắc tới ở phần đầu. Một là cú đạp xe gần 500 km trong vòng 3 ngày. Sau một trận càn, trạm vô tuyến và bộ mật mã của nhóm bị lộ, buộc phải phá hủy để không rơi vào tay quân Đức. Không có mật mã mới, liên lạc với London coi như bị đứt đoạn. Nancy tình nguyện đạp xe qua nhiều vùng, nhiều chốt, tới nơi nhận mật mã rồi quay về. Đường đi không phải là đường thẳng, đó là những con đường làng, những thị trấn, những đêm ngủ tạm ở nhà dân hoặc trong rừng, những lần qua mặt lính gác bằng đúng cái phong thái quý bà vô hại mà cô đã diễn suốt nhiều năm qua. Hai là lần cô giết tên lính phát xít bằng đòn tay không. Nếu như chúng ta sâu chuỗi lại thì cảnh đó không chỉ là một cú hiện lên cho đẹp mà gắn với bối cảnh thực, đó là cô đang chỉ huy một hoạt động phá hoại, trong đó sự im lặng và bất ngờ là yếu tố sống còn. Chỉ một tiếng hét báo động thì cả nhóm có thể sẽ bị quét sạch. Một số câu chuyện khác về Nancy, như việc cô trực tiếp chỉ huy tấn công trụ sở Gestapo, chủ yếu xuất hiện trong hồi ký của chính cô và vài nguồn thứ cấp. Các tài liệu lưu trữ chính thức không phải lúc nào cũng xác nhận chi tiết. Dưới góc độ sử học, chúng ta tạm đặt chúng vào vùng có khả năng nhưng cần đọc với sự dè chừng. Điều này không làm giảm giá trị của Nancy mà giúp ta phân biệt rõ đâu là dữ kiện thực tế, đâu là lớp hào quang huyền thoại được bản thân người trong cuộc và báo chí hậu chiến tô đắp. Khi chiến tranh kết thúc, hồ sơ thành tích của Nancy Walker đủ khiến nhiều vị tướng phải nể phục. Cô nhận huân chương của Anh, của Pháp và sau này những danh hiệu cao quý của Australia và New Zealand. Cô được xem là một trong những nữ chiến sĩ đồng minh được trao thưởng nhiều nhất trong Thế chiến thứ hai. Thế nhưng cuộc đời sau chiến tranh của Nancy không hề là một câu chuyện cổ tích. Cô làm việc cho Bộ Không quân Anh một thời gian, rồi trở về Australia, 2 lần tranh cử quốc hội đều thất bại. Về tài chính, có thời điểm cô rất chật vật, đến mức phải bán huân chương để có tiền nuôi sống bản thân. Khi được hỏi, Nancy nói nửa đùa nửa thật, đem chúng xuống địa ngục thì cũng chảy ra thôi, giữ để làm gì? Trong nhiều thập kỷ, việc Australia chậm trễ trong việc công nhận và tôn vinh cô đã bị dư luận chỉ trích. Khi chính phủ cuối cùng đưa ra lời đề nghị vinh danh muộn màng, Nancy phản ứng rất đúng kiểu Nancy. Thẳng thừng bác bỏ và cho rằng bây giờ mới tặng thì không phải thật lòng, nên cô không cần nữa. Những năm cuối đời, Nancy trở lại London, sống trong một khách sạn. Mỗi ngày cô uống rượu gin, trò chuyện, kể chuyện chiến tranh cho những ai muốn nghe. Hình ảnh cụ bà gần 90 tuổi, môi vẫn tô son, tay vẫn nâng ly gin, kể chuyện mình từng giết lính phát xít, từng qua mặt Gestapo, tạo thành một biểu tượng rất lạ, đó là vừa gai góc vừa dí dỏm. Câu nói được trích dẫn nhiều nhất của cô, nếu tóm gọn lại thì đó là: tôi đã giết khá nhiều lính phát xít Đức và điều duy nhất khiến tôi tiếc là không giết được nhiều hơn. Đặt trong bối cảnh hôm nay, câu nói ấy dễ gây sốc. Nhưng nếu quay về thời điểm một người chứng kiến cảnh người Do Thái bị tàn sát, mất chồng trong tay phát xít Đức, sống giữa bom đạn tra tấn thì ta sẽ hiểu, đó không phải là sự khoái trá trong bạo lực mà là một cách tự vệ tinh thần. Cô tin rằng những việc ghê rợn mình làm là cần thiết, là có ý nghĩa để có thể sống tiếp với ký ức đó. Năm 2011, Nancy Walker qua đời tại London, hưởng thọ 98 tuổi. Tro cốt của cô được rải trên đất Pháp, nơi cô từng chiến đấu cùng những người Maquis mà cô gọi là đồng đội. Khi nghe xong câu chuyện này, có lẽ bạn sẽ tự hỏi, Nancy Walker rốt cuộc là ai? Một nữ anh hùng không tì vết, một sát thủ lạnh lùng trong lúc quý bà, hay là một con người phức tạp, vừa thích ăn diện, uống rượu, vừa sẵn sàng đánh đổi tất cả vì điều mình tin là đúng? Từ góc nhìn lịch sử thì có thể nói cô là tổng hòa của 3 điều. Thứ nhất, cô là sản phẩm của thời đại. Thế chiến thứ hai tạo ra những hoàn cảnh mà phụ nữ không chỉ là y tá hay người đứng sau hậu phương, mà có thể làm điệp viên, tổ chức và chỉ huy kháng chiến. Nancy Walker là một ví dụ điển hình. Nếu không có chiến tranh, cuộc đời cô có thể rẽ sang hướng khác. Thứ hai, cô chủ động viết lại vai trò của nữ giới. Nancy biết rất rõ mình trông như thế nào trong mắt đàn ông và trong mắt quân chiếm đóng. Một quý bà thượng lưu, đôi khi hơi phô trương, lúc nào cũng trải chuốt. Cô biến chính cái vai diễn xã hội đó thành vũ khí tâm lý
dùng nó để qua mặt chốt kiểm soát, che đậy cho những nhiệm vụ nguy hiểm nhất. Thứ ba, Nancy là một huyền thoại biết kể chuyện. Phần lớn những gì chúng ta biết về chuột bạch đến từ hồi ký của chính cô và các tác phẩm sau này. Trong quá trình ấy, nhìn nhận của cô về chính mình, nhu cầu của công chúng, sự tô vẽ của báo chí, tất cả đã hòa vào nhau tạo nên một Nancy điện ảnh hóa. Công việc của những người nghiên cứu lịch sử không phải là dập tắt huyền thoại mà là đọc chúng một cách tỉnh táo, ghi nhận những gì được nhiều nguồn xác nhận và cẩn trọng với những chi tiết chỉ xuất hiện trong lời kể cá nhân. Và cuối cùng, còn một câu hỏi dành cho chính chúng ta. Nếu sống trong thời đại đó, trong bối cảnh đó, liệu chúng ta có dám làm tới cùng như Nancy hay không? Câu chuyện về Nancy vì thế không chỉ là chuyện về một nữ điệp viên từng bị treo thưởng 5 triệu franc, mà còn là lời nhắc rằng đôi khi lịch sử được xoay chuyển bởi những người mà kẻ thù ban đầu coi là vô hại nhất. Các bạn nghĩ sao? Hãy để lại ý kiến của mình về câu chuyện này và hãy nhớ đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để chúng ta cùng lật mở những hồ sơ mật trong các phần tiếp theo.